phụ nữ lên đỉnh thì rất khó, thế nên là chị em thường phải tập trung tránh phân tâm. Trong khi ngược lại ở đàn ông ấy, theo thống kê thì đến 30% đàn ông là bị ra nhanh dưới 1 phút. Thế thì rất nhiều anh em là phải sử dụng cái chiến thuật phân tâm chú ý của mình sang một công việc khác. Và đồng hành cùng với chúng ta ngày hôm nay thì vẫn là chuyên gia bác sĩ quen thuộc, thạc sĩ bác sĩ Phạm Quang Khải, khoa thận tiết niệu bệnh viện E Hà Nội. Và một vị khách mời quen thuộc không kém là chị Lê Trần ạ. Họ sẽ vẫn có những suy nghĩ về người yêu cũ đấy. Thậm chí là có những trường hợp mà khi mà sách vợ buột miệng nhé, gọi tên người yêu cũ có. Bác sĩ Khải và chị Lê này, không chỉ phụ nữ mới có cái thế giới nội tâm phức tạp đâu, mà ngay cả nam giới thì cũng suy nghĩ rất là nhiều, đặc biệt là khi mà người ta trong cái quá trình ân ái. Trong khi nữ giới người ta cố gắng tập trung để không bị phân tâm thì nam giới nhà mình lại cố gắng suy nghĩ phân tâm để không bị lên đỉnh quá nhanh. Và chị em thì lại tò mò là vậy thì không biết là lúc làm chuyện đấy các anh nhà mình sẽ suy nghĩ gì, và thực sự là cái thời điểm đấy thì các anh nhà mình đang nghĩ gì. Vậy hôm nay hãy cùng thầm thì đi tìm câu trả lời cùng với bác sĩ Khải và chị Lê ạ. Chị Lê này, đấy, như Xanh Lê chia sẻ rằng là những cái bạn nữ xung quanh mình cũng như là mọi người mà chị Lê biết ý, thì mọi người có chia sẻ rằng là cái sự thắc mắc, người ta tò mò về cái việc nam giới thực sự nghĩ gì khi yêu, thì các chị em có thường bày tỏ cái sự thắc mắc này với chị Lê không? Có đấy, xong rồi chị hỏi là thì có đi hỏi người đàn ông của mình không, thì không, em sợ. Em sợ em phải nghe những cái câu mà em không muốn nghe, rồi thì em sợ anh ấy mắng em, rồi mắng em thì tôi nghĩ lung tung ấy, đại loại là em ngại đó. Không dám hỏi đấy đúng không? Đúng rồi, tức là muốn lắm đấy nhưng mà không dám, xong rồi tự nghĩ. Thì cũng như Xanh Lê đề cập ở bên trên thì cái việc suy nghĩ của hai giới khi yêu là có cái sự khác nhau. Xanh cũng muốn nhờ bác sĩ Khải lý giải qua một chút, trong y học tình dục thì cái việc suy nghĩ khi yêu của hai giới nó tác động như thế nào tới cuộc yêu ạ? Về mặt khoa học mà nói thì cái việc mà lên đỉnh ở nam giới nó sẽ diễn ra rất là nhanh, bởi vì là bản thân cái phần đầu, toàn bộ cái phần quy đầu của người nam giới ấy, toàn bộ cái hệ thống thần kinh cảm giác của nó tập trung rất là nhiều ở ngay phần quy đầu ấy, và khiến cho toàn bộ cái kích thích và xúc giác nó tấn công ấy rất là mạnh. Thành ra là những cái kích thích của người phụ nữ, ví dụ như là co thắt của âm đạo này, hay là chỉ đơn thuần là những cái kích thích về mặt cơ thể, hay là một vài gọi là tiếng rên của người chị em thôi, thì cũng kích thích làm người đàn ông rất dễ lên đỉnh. Cái việc mà tập trung cực kỳ nhạy cảm ở phần đầu cậu nhỏ ấy, tức là cái dẫn truyền serotonin ấy, nó rất là mạnh và làm người đàn ông đa phần là rất dễ đạt được hưng phấn hơn người phụ nữ. Thêm vào nữa là thói quen thường xuyên là của anh em ngày xưa là tự thử, thế nên là cái đầu phạm mi thường là rất nhạy cảm. Thế nên là khi mà bắt đầu vào chiến đấu là cái tâm lý của người đàn ông nó sẽ khác người phụ nữ, phải đúng cái điểm, không phải chị em nào giống nhau. Đấy, mọi người cứ hay gọi là sẽ phải chạm vào đúng điểm G của chị em, nhưng mà không phải ông nào cũng chạm đúng được. Đấy, chạm đúng điểm là còn phải đúng lực, đúng nhịp độ thì chị em có thể lên đỉnh được. Thế nên là cái suy nghĩ của người phụ nữ là người ta phải tập trung để gọi là điều khiển làm sao cho cái của người đàn ông chạm đúng vào đấy, thì người ta phải rất tập trung vào cái cuộc yêu đấy. Trong khi người đàn ông mình là hệ thống thần kinh cảm giác nó tập trung dày đặc ở phần quy đầu, phần màu đỏ đấy của anh em ấy, là nó dày đặc luôn và nó rất là rộng, rất là dễ tiếp xúc, và cái việc mà làm cho đàn ông mình rất dễ bị lên đỉnh. Đấy là sự khác biệt cơ bản giữa nam và nữ là như vậy. Vậy thì theo anh chị, theo hai người thì không biết là nam giới nhà mình thực sự nghĩ gì khi yêu? Thực ra thì suy nghĩ của nam giới hay là của phụ nữ thì nó khi mà sách ấy, thì nó cũng tựa như nhau thôi. Nữ nghĩ gì thì nam cũng nghĩ đấy thôi. Bởi vì là cái luồng suy nghĩ thì nó là những cái mà chúng ta rất khó để kiểm soát. Ví dụ như là có những người đàn ông người ta có cái sức chịu đựng tốt, người ta không cần phải phân tâm, người ta có khi người ta tập trung hẳn vào cuộc yêu và người ta vẫn có thể giữ được, thì lúc ấy nó lại khác. Thế nên là lúc ấy cái luồng suy nghĩ của người ta có thể thoải mái, kể cả người ta có tập trung hay không ấy, và người ta có để ý đến cái người đằng trước hay không thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng. Bởi vì là thế này, chị có làm một gọi là cái khảo sát nho nhỏ, thì đa số khi mà hỏi đàn ông nghĩ gì ấy thì nó sẽ chia theo độ tuổi nhé. Ví dụ như là các bạn nam mà mới có người yêu này, rồi mới bước chân vào sex này, vẫn là kiểu rất là đang hừng hực tinh thần khám phá, học hỏi các kiểu ấy, thì các bạn ý đều có một câu trả lời rằng là có làm thế nào để cho đối phương của mình có nhiều cảm giác nhất. Nó giống như là một dạng chinh phục ấy, và họ tò mò, họ nghĩ là họ chỉ làm nào, cái tư thế nào này, nghĩ đến tư thế nào này, nghĩ đến làm như thế nào này, thưởng thức cơ thể của đối phương như thế nào này. Còn khi mà những người đàn ông mà đã có gia đình rồi ấy, thì nó sẽ khác. Lúc đấy thì cơm áo gạo tiền bủa vây các kiểu rồi, họ sẽ vẫn có những cái suy nghĩ, thậm chí là có những người suy nghĩ về tiền này, đang đau đầu vì tiền này, kể cả có đang đau đầu vì tiền nhưng không nói với vợ thì vợ cũng không biết, và vợ cũng vẫn đòi trả bài. Trường hợp đấy rất nhiều. Rồi sếp bì này, rồi deadline tí này, và đồng nghiệp cà khịa này, hôm nay ăn gì này, ăn món gì ngon này. Tức là họ có thể nghĩ được đến rất nhiều thứ ở trong đầu, cũng như phụ nữ mình thôi. Và đặc biệt có một cái mà phụ nữ không muốn nghe đâu, nhưng mà họ sẽ vẫn có những suy nghĩ về người yêu cũ đấy. Thậm chí là có những trường hợp mà khi mà sex với vợ buột miệng nhé, gọi tên người yêu cũ có. Bởi vì lúc đấy là cái luồng
luồng suy nghĩ nói thẳng ra là thế này nhá. Ở cái thời đại bây giờ ấy thì cái chuyện mà các bạn trước khi đến với nhau trong một cuộc hôn nhân ấy, mà đã có những cái mối tình trước đấy và đã phát sinh quan hệ và đã có những cái cảm nhận cũng như là những cái ấn tượng rồi ấy, nó là một chuyện hoàn toàn bình thường. Thế nên là người đàn ông khi mà họ bị phiêu trong cái cơn đấy thì rất dễ họ sẽ nói nhầm nếu như họ đã từng có người yêu cũ và người yêu cũ đấy để lại cho họ một cái ấn tượng về sâu đậm. Nói ra thì để chị em biết thôi, chứ còn thực sự ấy thì tốt nhất là khi mà biết chồng mình nghĩ gì thì thôi cũng đừng để vào đầu làm gì cả, bởi vì tự nhiên chúng ta sẽ làm nặng đầu ra và tự nhiên nghĩ đến những cái gọi là phụ nữ mà nói một thì chúng ta sẽ hiểu thành 10 thậm chí 100 cơ. Nên là nói thì nói thế thôi chứ đừng nghĩ gì nhá. Chị Xanh Lê nói thế là lộ hết bí mật của anh em đúng không? Thì ở đây là chúng ta đang rất là cố hiểu, đúng không? Đang cố hiểu, đang cố, tức là nếu ở những cặp vợ chồng mà người ta có cái sự giao tiếp tốt và họ có thể nói được với nhau những cái điều thầm kín và thông cảm cũng như là thấu hiểu cho nhau ấy, thì cái chuyện mà hỏi chồng ấy nghĩ gì chồng hoàn toàn có thể nói. Hoặc khi mà người ta biết rằng là chồng mình không phải là nghĩ đến mình mà là đang nghĩ đến một người khác, người yêu cũ, hoặc thậm chí nhá, diễn viên GAV, nó là sự thực nhá. Nói thẳng ra là rất nhiều chị em cũng không nghĩ đến chồng như đấy đâu nha, mà là đang nghĩ đến anh nào đấy ở trong chuyện này, anh nào đấy ở trong phim này, anh nào đấy 6 múi 8 múi này nha. Hôm nay đã khui thì khui luôn một thể cho đỡ phải bảo là lộ hết bí mật của đàn ông. Nhưng cái chuyện đấy là chuyện có thật nha. Thì biết thôi, chứ còn quan trọng là cảm xúc của chúng ta lúc đấy như thế nào và người ta mang lại cho chúng ta như thế nào đó. Chứ còn để bây giờ mà lại đi anh không nghĩ đến tôi, anh nghĩ đến người khác, anh như thế là anh thế nọ, anh như thế anh thế kia, thì thôi lúc đấy thực sự mệt đầu lắm. Thực ra là cái suy nghĩ của đàn ông trong lúc chiến đấu thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc yêu, đúng như chị Lê nói đấy. Như đội mà còn trẻ ấy, là tập trung nghĩ xem là bây giờ làm sao mà giữ được lâu này, làm sao giúp mà cho bạn nữ của mình có thể lên đỉnh được này, đấy, rồi là suy nghĩ làm sao để cho nó giúp cho cuộc tình nó thăng hoa hơn. Đấy, thì cái suy nghĩ đấy thì cũng rất ok. Thế tuy nhiên ấy, khi mà có tuổi và có những áp lực công việc riêng ấy, thì sẽ có thêm một cái suy nghĩ nữa, đó là họ sẽ tìm cách để làm sao mà hơi tiêu cực một chút, nhưng rất nhiều đồng chí mang tính chất là phải trả bài. Bởi vì một số trường hợp là vợ cũng nhu cầu rất là cao, và nhiều ông là cũng suy nghĩ là cũng hơi buồn, rất là làm sao để trả bài thật là nhanh. Đấy, cũng có những bệnh nhân là bây giờ em chia sẻ là bây giờ em đi làm rất là mệt rồi, đấy, thế nhưng mà ngày nào vợ cũng bắt trả bài, trưa một hiệp tối một hiệp, đấy, em rất cảm thấy kiệt sức. Đàn ông cũng một số là rất khổ tâm, tức là vừa là làm sao mà để cho nhanh mình đỡ mệt mà lại vừa vợ lại không buồn, lại vợ không phát hiện ra, đúng không? Thậm chí là có những trường hợp đã tâm sự bác sĩ là bây giờ về nếu mà em nhanh quá hay yếu quá thì vợ lại phát hiện ngay là có ra ngoài đi ấy ở đâu không, đấy, lại về lại phải trả bài. Đấy, cái suy nghĩ của đấy, tức là có rất nhiều cái luồng suy nghĩ trong đầu một người đàn ông khi mà chiến đấu, thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái cuộc khép sách đấy. Đây là cái câu chuyện nó khá là buồn cười đấy, ở câu chuyện là đấy, tức là có người thì là phải phân tâm cái suy nghĩ của mình để giữ được lâu, nhưng có những người là cũng biết là làm sao để cho thật nhanh ra để kết thúc, chứ không là mệt lắm rồi. Đấy, là mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh. Thực ra là mình nên chia sẻ, là vợ chồng nên chia sẻ được với nhau. Thực ra nói được cái suy nghĩ trong lòng mình ra cũng là một cái gì đó rất là tuyệt vời trong những cặp mà đang yêu nhau và là kết hôn. Vợ chồng mà chia sẻ được với nhau cái suy nghĩ thật trong đầu thì theo mình là nên cởi mở, không nên giữ trong đầu mình cả, để khi mà chiến đấu chúng ta thoải mái nhất về mặt tinh thần cả hai người thì cái cuộc tình của chúng ta sẽ có thể thăng hoa được cách tốt nhất. Theo mình là nên thế. Thì và để cái câu trả lời này thêm khách quan thì Xanh Lê cũng muốn mời bác sĩ Khải cùng chị Lê cùng nghe qua một số câu trả lời mà chúng tôi thu được, để xem là không biết là các anh nhà mình thực sự nghĩ gì khi yêu ạ. Đối với mình thì đàn ông mà nhiều thứ phải nghĩ lắm, ví dụ như là chứng khoán này, và giá vàng này, rồi cứ mỗi lần nghĩ đến tiền bạc á, là mình rùng hết cả mình. Thường thì mình sẽ tập trung vào cái việc làm sao để cuộc ân ái trở nên tốt đẹp hơn, nghĩ xem mình sẽ thể hiện như thế nào, nghĩ xem là mình phải làm như vậy bạn tình có cảm thấy thoải mái hơn không, hoặc là mình phải làm gì tiếp để bạn tình cảm thấy hưng phấn hơn. Nghĩ thì nghĩ về công việc cho phân tâm thôi, chứ ngoài cái lai dí ra thì nghĩ sao được nữa. Vợ mình nhạy cảm lắm, mình mà nghĩ tới ai bên ngoài là bà biết hết à. Mình thì mình nghĩ ngày mai phải đeo vợ đi ăn gì. Và nữ giới thì không biết là vai trò của họ ra sao trong việc hỗ trợ những cái suy nghĩ của các anh nhà mình, kiểu để giúp cuộc yêu thêm thăng hoa.
Đấy, bây giờ mình sẽ đứng ở góc độ của các anh em một chút, tức là thực ra nữ giới cũng có thể giúp, nhưng mà tức là giúp để người nam giới đỡ phải liên tưởng đến những hình ảnh khác hơn, thì hoàn toàn là những chị em phụ nữ mình có thể là hỏi, nói chuyện với chồng xem là anh bây giờ anh thích style như nào, đúng không, anh thích vào vai như nào, thì hoàn toàn có thể chia sẻ để có thể đúng vào cái gu của người chồng mình chẳng hạn. Đấy, thì mình có thể thay đổi được. Hoặc là chị em có thể hỏi chồng xem là đợt này anh có căng thẳng stress gì không, hôm nay anh có thực sự là muốn chiến đấu không, hay là để khi khác, đấy, để khi nào thực sự sẵn sàng, thực sự là thoải mái, đấy, rồi đúng cái gu của ông đấy. Đấy, thì hai người cùng nói chuyện với nhau để tìm được một cái phương thức, cái cách mà chiến đấu làm sao mà giúp cho người đàn ông dễ thăng hoa hơn, thì họ sẽ đỡ phải liên tưởng hơn. Đó, thì cũng đấy là một, theo mình nghĩ đấy là một giải pháp. Đấy là bác sĩ Khải đang nói hộ tiếng lòng của đàn ông rồi đấy. Đúng rồi, tiếng lòng của đàn ông tức là gì? Thì nhiều khi nhá, là muốn vợ mình là có thể bắt chước cái cô ở trong cái đoạn đấy, cũng là mặc đồ này, cũng kỹ năng như này, nhưng mà thực ra là sợ không dám nói. Đấy, thế thì trong lúc chiến đấu nhiều khi anh em lại phải tưởng tượng ra, cái suy nghĩ lại lung tung lên. Đấy, phải nghĩ đi đấy, phải tưởng tượng như thế thì mới có thể lên được, mới có thể ra được. Đấy, lên đỉnh được. Thế thì không có lý do gì mà mình không chia sẻ với nhau để tìm ra một cái tiếng nói chung, đúng không ạ? Và tìm ra một cái phương pháp giúp cả hai cùng thăng hoa, cùng sẵn sàng. Theo mình đấy là một trong những phương pháp mà giúp cho cuộc sống vợ chồng có thể hạnh phúc hơn. Với nữ giới ấy, thì cái vai trò của chúng ta nên như thế nào thì các bạn cũng nghe bác sĩ Khải nói ra tiếng lòng của người đàn ông rồi. Và mình chỉ muốn chia sẻ với các bạn một câu chuyện như thế này, nghĩa là mình đã được đọc từ rất là lâu rồi ấy, nhưng mà nó lại giống với rất nhiều trường hợp hiện giờ có thể đang xảy ra nhé. Đấy là ở một nhà này thì cứ đến khi mà sắp sửa trả bài ấy, thì ông chồng lại chạy vào nhà vệ sinh một lúc, sau đó phi ra ngoài và như một con mãnh hổ vồ với vợ, và người vợ cảm thấy rất là sung sướng và thỏa mãn. Sau đó một ngày cô ấy tò mò và không hiểu là chồng mình làm cái gì mà lại sung như thế, thì cô ấy mới lén đi theo chồng, và tất cả những gì cô ấy nhìn thấy là chồng mình đang tự mình nhìn vào trong gương và lặp đi lặp lại cái câu là không phải vợ mình, không phải vợ mình, không phải vợ mình, không phải vợ mình. Tức là người đàn ông đã đang đưa mình vào trạng thái thôi miên và tự ám thị chính mình rằng cái người đang chờ trả bài kia không phải là vợ mình. Thì mình hy vọng là chúng ta không để đến chồng mình sẽ phải dùng đến cái phương pháp đấy. Hiện giờ thì cái phương pháp đấy đang được thay bằng cái là như bác sĩ Hải nói là liên tưởng đến idol hoặc là những cái bóng hồng khác ấy. Cái mà mình muốn gửi đến mọi người qua cái podcast này ấy, là sau hôm nay khi mà nghe được cái podcast này thì hy vọng là các bạn sẽ không quay ra nhìn người yêu mình này, không quay ra nhìn chồng mình này bằng ánh mắt nhìn viên đạn hay ánh mắt nghi ngờ, xong rồi sẽ hỏi những cái câu như là anh có nghĩ thế không, có phải anh cũng như thế không, anh nghĩ đến ai, anh nghĩ đến con nào. Cái đấy thì hoàn toàn không nên, bởi vì là thế này, cái suy nghĩ của người đàn ông ấy nó bùng phát trong cái thời điểm đấy, nó là tổng hòa của rất nhiều thứ từ trước đến giờ họ đã trải qua, tuổi thơ, ký ức, tiềm thức của họ. Lúc đấy họ không thể kiểm soát được. Có cái là bây giờ cái hiện tại và cái tương lai người ta chọn ấy đang là các bạn. Thế thì chúng ta không nên làm hỏng cái hiện tại và cái tương lai đấy đi bằng những cái câu chuyện không đáng có như thế này. Chủ yếu là cái tình cảm và cái quan tâm, những cái chăm sóc của người ta dành cho mình như thế nào thôi. Cố gắng nhìn thấy những cái ưu điểm của người ta, thay vì là chỉ nhìn vào những cái mà chúng ta nghĩ rằng là họ đang sai đấy, họ đang lừa dối chúng ta đấy, họ đang thế nọ, họ đang thế kia đấy. Sự thật nó như thế nào do các bạn chọn. Thế nên là chúng ta hãy trân trọng cái hiện tại và trân trọng cái tương lai này và cố gắng vun đắp cho nó. Đó, đấy là những gì mà mình muốn gửi đến các chị em thông qua cái podcast ngày hôm nay. Rất cảm ơn bác sĩ Khải và chị Rally vì cái buổi tư vấn và trò chuyện ngày hôm nay.